Một thời gian trước và có lẽ cả ngay bây giờ, rất ít người tưởng tượng được một ngày Việt Nam lại mang công nghệ trồng lúa sang giúp Triều Tiên. Bởi Việt Nam từng là quốc gia thiếu lương thực nghiêm trọng, có thời kỳ người dân phải ăn khoai, ăn sắn, ăn bo để cầm cự qua ngày. Sau chiến tranh, nền kinh tế kiệt quệ, nông nghiệp lạc hậu, sản lượng lúa không đủ nuôi dân số ngày càng đông. Nhưng rồi lịch sử đã đổi hướng rất nhanh. Chỉ trong vài thập kỷ, Việt Nam từ nước thiếu lúa gạo trở thành một trong những cường quốc xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới. Và điều thú vị hơn nữa là Việt Nam không chỉ bán gạo mà còn bắt đầu xuất khẩu cả giống lúa, kỹ thuật canh tác và kinh nghiệm chống thiên tai cho nhiều nước khác. Câu chuyện Việt Nam giúp Cuba đã nói nhiều rồi, và hôm nay là câu chuyện Việt Nam giúp Triều Tiên trồng lúa ra sao. Trong số những nơi đặc biệt nhất có lẽ có cái tên Triều Tiên. Đây là một câu chuyện khá thú vị, bởi khi nhắc đến Triều Tiên, nhiều người sẽ nghĩ đến quân sự, tên lửa, nghĩ đến những cuộc duyệt binh khổng lồ hay một đất nước bí ẩn gần như tách biệt với phần còn lại của thế giới. Nhưng phía sau tất cả những hình ảnh đó lại là một câu chuyện về Triều Tiên, làm sao có đủ gạo để nuôi dân số của họ. Và cây lúa, thứ tưởng chừng rất bình dị với người Việt Nam, lại trở thành một mắt xích đặc biệt trong quan hệ giữa hai quốc gia châu Á này. Triều Tiên quan tâm đến lúa Việt Nam, bởi vì Triều Tiên không phải là một đất nước mạnh về nông nghiệp. Đây là một đất nước có địa hình cực kỳ khó làm nông nghiệp. Khoảng 70 đến 80% diện tích lãnh thổ của Triều Tiên không thuận lợi cho nông nghiệp, bởi đó là đồi và núi. Đồng bằng rất ít, đất trồng lúa không rộng như Việt Nam, Trung Quốc, Thái Lan hay nhiều quốc gia khác. Chưa kể khí hậu Triều Tiên còn khắc nghiệt hơn Việt Nam rất nhiều. Mùa đông kéo dài và lạnh buốt, có nơi nhiệt độ xuống âm hàng chục độ C. Mùa hè thì lại xuất hiện mưa lớn, bão, lũ và thiên tai liên tục. Có thể nói, người nông dân ở Triều Tiên là những người nông dân rất vất vả. Điều này tạo ra một bài toán đau đầu, vì cây lúa vốn là một loại cây không phải là dễ tính. Nó thích khí hậu nóng ẩm, cần lượng nước ổn định, cần thời tiết tương đối thuận lợi. Chỉ cần rét kéo dài, hạn hán hay đất xấu là năng suất sẽ giảm mạnh. Trong khi đó Triều Tiên lại thiếu khá nhiều điều kiện để làm nông nghiệp ở quy mô lớn. Diện tích đất trồng không nhiều, cơ giới hóa còn gặp khó khăn, phân bón và nhiên liệu đôi lúc thiếu hụt. Điều này khiến vấn đề an ninh lương thực luôn là nỗi lo với Triều Tiên, luôn là thứ cần phải đảm bảo với Triều Tiên. Có một giai đoạn vào thập niên 1990, sau khi Liên Xô tan rã, Triều Tiên rơi vào khủng hoảng lương thực nghiêm trọng. Hệ thống viện trợ từ khối xã hội chủ nghĩa Đông Âu suy giảm, thiên tai lại liên tiếp xảy ra. Nhiều tài liệu quốc tế cho rằng đây là một trong những giai đoạn khó khăn nhất trong lịch sử hiện đại của nước này. Và chính trong bối cảnh đó, Triều Tiên bắt đầu quan tâm nhiều hơn tới những quốc gia có kinh nghiệm canh tác trong điều kiện khó khăn, trong đó có Việt Nam. Như vậy, Việt Nam và Triều Tiên có một điểm chung rất lớn, đều hiểu cảm giác của khó khăn là như thế nào. Nghe Việt Nam và Triều Tiên thì tưởng là rất là khác nhau, nhưng nhìn vào lịch sử hiện đại thì hai nước lại có khá nhiều điểm tương đồng. Cả hai đều từng trải qua chiến tranh kéo dài, cả hai đều từng bị tàn phá nặng nề, cả hai đều từng có những giai đoạn kinh tế khó khăn và hiểu rất rõ một điều, thiếu lương thực nguy hiểm như thế nào. Với Việt Nam, ký ức về nạn đói năm 1945 vẫn là một trong những bi kịch lớn nhất lịch sử dân tộc ta. Khoảng 2 triệu người chết đói chỉ trong một thời gian ngắn. Sau chiến tranh, Việt Nam tiếp tục trải qua những năm tháng khó khăn, có thời kỳ gạo là thứ cực kỳ quý giá. Người dân phải ăn độn đủ thứ để tồn tại. Có lẽ chính vì từng trải qua điều đó nên Việt Nam hiểu rất rõ giá trị của cây lúa, giá trị của nông nghiệp. Và cũng chính vì từng trong hoàn cảnh khó khăn như vậy nên khi Triều Tiên gặp khủng hoảng lương thực, Việt Nam lại là một trong những nước có hỗ trợ. Thời điểm những năm 1990, Việt Nam khi ấy chưa phải là nước giàu có gì, nhưng vẫn có những chuyến tàu chở gạo từ Hải Phòng sang Triều Tiên. Ban đầu 100 tấn, rồi sau đó tăng lên hàng nghìn tấn. Tổng lượng gạo hỗ trợ qua nhiều năm một số ước tính lên đến khoảng gần 40.000 tấn. Đó là một quan hệ khá gần gũi, không ồn ào, không cần quảng bá rầm rộ, nhưng có tính biểu tượng rất lớn. Một đất nước từng thiếu ăn lại chia sẻ gạo cho một đất nước cũng đang khó khăn. Nhưng nếu mà chỉ chia sẻ gạo thôi thì vẫn chưa đủ. Điều thú vị nằm ở chỗ, Triều Tiên không chỉ cần gạo, thứ họ cần hơn là những giống lúa có thể sống sót trong điều kiện khó khăn. Và đây chính là lúc Việt Nam trở nên đặc biệt. Nông nghiệp Việt Nam nhiều năm qua gần như bị ép phải tiến hóa. Miền Trung liên tục hứng chịu bão lũ, miền Bắc có mùa đông lạnh hơn, đồng bằng sông Cửu Long thì đối mặt xâm nhập mặn ngày càng nặng do biến đổi khí hậu. Có năm nước biển lấn sâu hàng chục km vào nội đồng, khiến hàng trăm nghìn hecta lúa bị đe dọa. Và chính sức ép ấy buộc các nhà khoa học Việt Nam phải nghiên cứu những giống lúa cực kỳ lì lợm. Có giống chịu mặn, có giống chịu hạn, có giống chống được sâu bệnh thật tốt, có giống thời gian sinh trưởng ngắn để tránh thiên tai, có giống vẫn cho năng suất cao dù đất xấu. Và đây chính là thứ khiến phía Triều Tiên rất quan tâm. Bởi với một quốc gia thường xuyên gặp khó khăn về thời tiết và đất canh tác như Triều Tiên, rất chi tiết đã nói ở trên, các giống lúa chịu khổ giỏi của Việt Nam
gần như là một hướng đi rất đáng chú ý. Từ năm 2019, Viện Lúa Đồng bằng sông Cửu Long đã gửi sang Triều Tiên 17 giống lúa để trồng thử nghiệm. Phía sau nó là cả một chương trình hợp tác khá lớn. Đây đều là những giống lúa nổi tiếng về khả năng thích nghi với điều kiện khó. Trong số đó có rất nhiều giống lúa, bởi vì mình không làm nông nghiệp nên đọc tên cảm giác rất xa lạ, ví dụ như là OM6976, rồi là cũng đầu OM là 9921, 5621, vân vân và vân vân. Đây đều là các giống lúa từng được trồng khá rộng rãi tại đồng bằng sông Cửu Long. Đặc biệt cái giống OM6976 được nhắc đến khá nhiều vì khả năng chịu mặn tương đối tốt, chịu phèn khá, thời gian sinh trưởng ngắn chỉ khoảng hơn 3 tháng, nhưng năng suất có thể đạt từ 6 đến 9 tấn trên 1 hectare. Điều này rất quan trọng vì ở nhiều nước đang phát triển, năng suất 4 đến 5 tấn trên 1 hectare đã là khá cao rồi. Ngoài năng suất, các giống lúa Việt Nam còn có một điểm mạnh khác, đó là tính thích nghi rất tốt. Nói dễ hiểu là những giống lúa này dễ trồng, dễ nuôi. Đó là thứ rất quan trọng với những nơi có điều kiện sản xuất chưa thực sự thuận lợi. Việt Nam không chỉ gửi hạt giống, mà Việt Nam giống như cách giúp đỡ nhiều nước khác còn mang cả kinh nghiệm sống chung với thiên tai. Chúng ta chia sẻ kỹ thuật canh tác với các nước bạn. Cái này thì Việt Nam làm nhiều rồi. Các chuyên gia nông nghiệp Việt Nam được trực tiếp gửi sang Triều Tiên để trao đổi kinh nghiệm nghiên cứu và trồng lúa. Các chuyên gia không chỉ giới thiệu giống lúa mà còn chia sẻ cách quản lý nước, cách chọn thời vụ, cách chống sâu bệnh và cách để tăng năng suất. Đây mới là điều quan trọng. Vì cây lúa không giống với máy móc, mang giống từ nước này sang nước khác chưa chắc đã trồng thành công ngay. Mỗi nơi lại có khí hậu, nhiệt độ, thời tiết và đất đai khác nhau. Nếu không hiểu cách thích nghi thì giống tốt đến đâu cũng có thể thất bại. Nói cách khác, Việt Nam đang chia sẻ cả kinh nghiệm nông nghiệp của mình. Và đây một lần nữa lại là thứ cực kỳ quý giá đối với Triều Tiên. Nhìn lại Việt Nam, có một điều rất thú vị. Những gì Việt Nam học được từ đồng bằng sông Cửu Long giờ lại trở thành thứ nhiều quốc gia quan tâm. Bởi biến đổi khí hậu đang trở thành thứ khiến rất nhiều vùng nông nghiệp trên thế giới gặp khó khăn, giống như miền Tây của Việt Nam. Xâm nhập mặn tăng lên, hạn hán kéo dài hơn, thiên tai thất thường hơn. Điều này khiến các giống lúa truyền thống đôi khi không còn phù hợp. Trong khi đó, Việt Nam đã đối mặt với tình trạng này nhiều năm. Chính vì thế, các viện nghiên cứu ở Việt Nam đã đi rất nhanh trong hướng phát triển lúa chịu mặn và thích nghi khí hậu. Đó là lý do nhiều nước đang phát triển bắt đầu chú ý tới công nghệ lúa của Việt Nam. Không chỉ Triều Tiên mà còn Cuba và rất nhiều quốc gia ở châu Phi hay Nam Á. Và đây là điều mà nhiều người Việt Nam có khi cũng không để ý. Nhiều người chỉ nghĩ rằng từ xưa đến nay Việt Nam chỉ mạnh về xuất khẩu gạo, thậm chí là họ nghĩ Việt Nam chỉ xuất khẩu gạo giá rẻ. Nhưng bây giờ hình ảnh ấy đang dần thay đổi. Việt Nam bắt đầu được nhìn nhận như một quốc gia có kinh nghiệm nông nghiệp nhiệt đới rất đáng để học hỏi. Tổng kết lại, có lẽ điều thú vị nhất của câu chuyện Việt Nam hỗ trợ Triều Tiên 17 giống lúa, đó là mối quan hệ giữa hai nước. Nó không chỉ nằm ở ngoại giao, không chỉ nằm ở những chuyến thăm, mà còn xuất hiện ở những thứ rất đời thường và cũng rất thực tế, đó là cây lúa và hạt gạo. Một bên là quốc gia từng vươn lên từ thiếu đói để trở thành cường quốc lúa gạo, một bên là quốc gia luôn đau đầu vì bài toán an ninh lương thực. Hai nước ấy gặp nhau ở cây lúa và hạt gạo. Đây là một hình ảnh rất đặc trưng, bởi ở châu Á, lúa gạo không chỉ là thứ để ăn, nó được coi là ổn định xã hội, là nền tảng kinh tế và đôi khi là vấn đề an ninh quốc gia. Cho nên khi Việt Nam chia sẻ giống lúa với Triều Tiên, đó không đơn giản là chuyện của nông nghiệp, chuyện của đồng ruộng. Nó còn là câu chuyện về kinh nghiệm tồn tại, về cách một dân tộc từng nghèo khó đã học được cách chiến đấu với thiên tai, đất xấu và thiếu thốn, để rồi mang về những bài học ấy và mang bài học ấy đi giúp những quốc gia khác. Và đây cũng là điều giúp câu chuyện này trở nên đặc biệt. Vì đôi khi, thứ tạo nên ảnh hưởng lớn nhất của một đất nước không phải là tàu chiến, máy bay hay tên lửa, mà lại là những hạt lúa nhỏ bé mọc lên từ bùn đất. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.